Chào mừng quý vị đến với buổi trò chuyện chuyên sâu hôm nay. Chúng ta sẽ cùng nhau khám phá hai khái niệm mà tôi nghĩ là rất quan trọng trong văn hóa, trong tâm linh phương Đông, đó là đức và phước. Vâng. Thì dựa trên bài pháp thoại của thầy Thích Pháp Hòa, chúng ta sẽ thử làm rõ xem chúng khác nhau thế nào, liên quan ra sao, và quan trọng là làm sao để vun bồi cả hai trong cuộc sống ấy mà. Việc hiểu đúng, phân biệt rõ ràng đức và phước ấy, nó không chỉ là lý thuyết suông đâu. Dạ. Nó thực sự giúp mình định hướng cách sống, cách hành xử hàng ngày để cuộc đời nó có ý nghĩa hơn, sâu sắc hơn. Đúng thế ạ. Em cứ nhớ mãi cái câu các cụ hay nói là dáng làm lành, để đức lại cho con. À vâng. Ý là cái đức nó quý hơn tiền bạc nhiều. Rồi cổ nhân cũng dạy cái câu mà tích kim dĩ dĩ tử tôn gì đó. À, tích kim dĩ di tử tôn vị tắc nan thủ, tích âm đức ư minh minh chi trung, trường cũ chi kế. Dạ đúng rồi. Để vàng bạc thì con cháu chưa chắc giữ được, mà để lại cái âm đức thì mới là kế lâu dài. Thế thì nó khác nhau căn bản ở chỗ nào ạ? Vâng, cái phước ấy thì thường mình hiểu là những cái may mắn, thuận lợi, nó có hình tướng, mình thấy được. Thấy được bên ngoài ạ. Ví dụ như là Sức khỏe tốt hay có tiền tài. đúng rồi, sức khỏe này, tài sản này, rồi cơ hội tốt trong công việc, cuộc sống. Nhưng mà cái điểm quan trọng là phước nó thuộc về hữu lậu. Hữu lậu là sao ạ? Hữu lậu nghĩa là nó có giới hạn. Nó có thể bị hao mòn đi theo thời gian. Nó giống như nước trong cái thùng bị rò rỉ á. Ra thế. Một hình ảnh khá là rõ ràng. Vâng, cho dù phước có lớn đến mấy, ví dụ như phước báu ở một đất nước rất giàu có đấy, thì nó cũng có giới hạn của nó thôi, cũng 100 năm là cùng, ví dụ thế. Cái hình ảnh thùng rò rỉ này làm em suy nghĩ, nếu phước nó chỉ là tạm thời, có giới hạn như vậy, thì tại sao người ta lại cứ cố gắng tích lũy nó thế nhỉ? Vậy thì cái đức nó mang lại cái gì mà vững bền hơn ạ? Đó là vì đức thì nó lại thuộc về vô lậu. Vô lậu, tức là không rò rỉ. Đúng vậy. Nó là những cái phẩm chất ở bên trong mình, nó vô hình. Ví dụ như là trí tuệ này, lòng từ bi, sự nhẫn nại. Những cái giá trị này thì nó không bị mất đi theo thời gian hay là bởi hoàn cảnh bên ngoài thay đổi. Mình có thể nói là cái đức nó như là cái nền móng vững chắc ấy, và cũng là cái hệ thống bảo vệ cho cái ngôi nhà phước. Hay quá, nền móng và hệ thống bảo vệ. Vâng, nếu không có cái nền đức đó thì cái phước dù có đẹp đẽ, có lớn lao đến mấy nó cũng mong manh lắm, dễ sụp đổ. Nên nói là đức bao trùm và bảo hộ cho phước được bền lâu là vì vậy. Em hiểu rồi. Vậy thì làm cách nào để mình xây cái nền móng đức đó đây? Nhất là khi mình đang có phước, đang có điều kiện thuận lợi. Hình như trong bài giảng có nói về việc mượn phước tạo đức. Chính xác ạ. Khái niệm đó rất hay và thực tế. Tức là mình dùng chính những cái điều kiện thuận lợi, cái phước mình đang có, Dạ. để làm những việc mà nó nuôi dưỡng cái giá trị bên trong, tức là tạo ra đức. Ví dụ nhá, mình có của cải để cho đi, đó là phước. Vâng. Nhưng mà cái yếu tố then chốt để biến cái hành động cho đi đó thành đức ấy, nó lại nằm ở cái thái độ của mình. Như thầy nói là của cho không bằng cách cho. Cái cách cho. Đúng ạ. Khi mình cho đi với cái tâm khiêm hạ, mình thực sự trân trọng người nhận, mình không có mong cầu được báo đáp hay là kể công, thì chính cái lúc đó cái phước nó đang được chuyển hóa thành đức. Ra vậy. Thế thì không chỉ người cho đâu nhỉ? Cái người nhận thì sao ạ? Thái độ của họ có ảnh hưởng gì không? Có chứ ạ. Rất quan trọng. Nếu người nhận họ đón nhận sự giúp đỡ với lòng biết ơn thật sự, trân trọng cái tấm lòng của người cho, thì chính họ cũng đang vun bồi phước và đức cho mình từ cái thái độ đó đấy. Vậy là cả hai bên cùng tạo ra giá trị. Đúng thế. Nó là một sự tương tác hai chiều. Rất là thú vị. Điều này làm em liên tưởng đến cái sức mạnh gần như là vô hình của đức ấy ạ. Như trong chuyện kể về Hòa thượng Tuyên Hóa. Vâng. Chỉ bằng sự tu tập thôi mà cái nơi Ngài đến tự nhiên có được nguồn nước. Hay là chuyện bà cụ có sâu chuỗi niệm vật mà có sức cảm hóa người khác ấy. Rõ ràng không phải vì vật chất. Chuẩn ạ. Những cái ví dụ đó nó cho thấy là cái đức hạnh nó có một cái năng lượng lan tỏa rất tự nhiên. Một cái sức mạnh cảm hóa, một sự bình an sâu sắc mà tiền bạc hay quyền lực bên ngoài không thể nó có được. Nó chạm đến cái tầng sâu bên trong tâm thức con người. Vâng. Và việc vun bồi đức này thì chắc chắn là đưa mình đến con đường thực hành tâm linh rồi. Em thấy trong bài giảng cũng có đề cập đến đại thừa và tiểu thừa. Nhưng mà nhấn mạnh là không nên hiểu theo kiểu phân chia cao thấp, đúng không ạ? Đúng rồi ạ. Mình nên xem đó là những khuynh hướng tâm thức thì đúng hơn. Không phải là chia tông phái này cao, tông phái kia thấp. Khuynh hướng tâm thức. Vâng. Đại thừa, chữ đại là lớn, thì nó giống như là cái tâm mình hướng rộng ra, mong muốn lợi ích cho nhiều người, như một cỗ xe lớn chở được nhiều người vậy. Còn tiểu thừa, tiểu là nhỏ, thì tập trung hơn vào việc hoàn thiện bản thân mình trước, như cỗ xe nhỏ hơn. À. Nhưng điều quan trọng là
cái tinh thần mình ứng dụng nó phải linh hoạt, phù hợp với hoàn cảnh, với văn hóa địa phương. Ví dụ như việc thay đổi y phục cho phù hợp khi đến một nơi khác, đó cũng là thể hiện sự tôn trọng và linh hoạt đó. Yeah. Vậy thì có một câu hỏi này khá là thực tế mà chắc nhiều người cũng băn khoăn, là liệu mình có thể thực hành từ bi hỷ xả, tức là lòng thương yêu, lòng trắc ẩn, vui với niềm vui của người khác và tâm buông xả, mà không nhất thiết phải ngày nào cũng tụng kinh hay thuộc lòng kinh điển không ạ? Câu hỏi này hay. Hoàn toàn có thể ạ. Và nếu làm được như vậy thì rất là quý. Yeah. Kinh điển thì giống như là bản đồ, là phương tiện thôi. Còn cái đích đến cuối cùng chính là nuôi dưỡng những cái phẩm chất tốt đẹp đó ở trong tâm mình. Vâng. Tuy nhiên, cũng cần phải rất thành thật với bản thân mình. Đôi khi cuộc sống nó bình lặng quá, mình không gặp khó khăn gì, mình dễ tưởng là mình đã có đủ từ bi, hỷ xả rồi. Đúng là có thể như vậy. Vâng. Cái đức hạnh thật sự, nhất là cái tâm xả, tức là khả năng buông bỏ không dính mắc đó, nó thường chỉ được thử thách và thể hiện rõ nhất khi mình đối mặt với nghịch cảnh thôi. Khi gặp chuyện khó khăn ạ? Đúng vậy ạ. Khi mà khó khăn ập đến mà tâm mình vẫn bình thản được, không oán trách, không bám víu vào những cái đã mất, đó mới thực sự là xả. Nó không dễ đâu ạ. Em hiểu rồi. Vậy thì qua cuộc trò chuyện này, có thể tóm lại một cách đơn giản là phước giống như là những cái điều kiện tốt, những cái tài nguyên mà cuộc sống cho mình. Vâng. Nhưng mà chính cái đức mới là cái nền tảng vững chắc, là cái giá trị cốt lõi mang lại sự bình an, ý nghĩa thực sự và lâu dài. Chính xác. Và điều hay là mỗi người đều có thể chủ động dùng cái phước mình có để tạo ra đức thông qua cách mình hành xử, cái tâm niệm của mình mỗi ngày. Đúng thế ạ. Và có lẽ một câu hỏi để chúng ta cùng suy ngẫm thêm là trong cái nhịp sống hối hả bận rộn này, liệu có bao nhiêu cơ hội nhỏ bé hàng ngày để mình chuyển hóa phước thành đức mà có khi mình lại vô tình bỏ lỡ không nhỉ? Phải chăng chính những cái thái độ rất nhỏ, sự khiêm tốn, lòng trân trọng khi mình cho đi hay là khi mình đón nhận, dù là những điều rất bình thường thôi, lại chính là cái chìa khóa quan trọng để mình xây dựng cái nền tảng đức vững chắc cho bản thân mình. Quý vị ơi, cuộc sống này, mỗi hành động, mỗi lời nói của chúng ta đều là một hạt giống gieo cho tương lai. Bớt tạo nghiệp, ta mở đường cho phúc lành. Hôm nay, Thầy Pháp Hòa đã chia sẻ về bố thí, trì giới, nhẫn nhục và tinh tấn. Những phương pháp giúp ta vượt qua tham, sân, si, để lòng nhẹ nhàng, đời an lạc. Hãy thử thực hành ngay hôm nay. Một lời nói thiện, một việc làm lành, hay chỉ đơn giản là mỉm cười bao dung với người bên cạnh. Quý vị đã nghe, đã hiểu, vậy bây giờ sẽ làm gì để thay đổi? Hãy để lại một bình luận, chia sẻ câu chuyện của bạn hoặc nhấn nút đăng ký để không bỏ lỡ những bài học tiếp theo. Đừng để tham, sân, si dẫn lối, con đường an lạc đang chờ quý vị. A Di Đà Phật.